Đây là một cái bánh mà hôm qua bọn mình đi mua đồ xong rồi bọn mình gặp một hàng bánh hình như là của Hàn Quốc xinh xinh, thế là bọn mình đã mua mấy chiếc để ăn sáng. Cái này hình như nó là bánh khoai lang thì phải, bánh mì khoai lang. Con lại muốn ăn hả? Con nói như nào? Đúng rồi, mình phải xin đàng hoàng chứ. Ăn từ trước đó. Con bị ngọt quá. Mình không biết là mọi người có thể nghe được cái tiếng gió với cả cái tiếng chuông gió ngoài kia không. Nhưng mà thực ra là thời tiết này rất thích hợp để ở nhà luôn ấy. Ở tuổi 35 thì mình có rất là nhiều những cái thay đổi trong việc nhìn nhận về những mối quan hệ. Nếu như mà ngày xưa ấy, mình từng nghĩ là khi mà mình có càng nhiều bạn thì chứng tỏ là mình càng được yêu quý. Càng nhiều mối quan hệ hay là những cái buổi gặp gỡ ấy, thì cuộc sống của mình sẽ luôn vui và đủ đầy. Nhưng mà khi mà mình lớn hơn thì mình hiểu ra một điều rằng là sự đủ đầy trong những mối quan hệ nó không nằm ở số lượng mà là ở chất lượng. 1-2 người bạn thôi cũng được, cũng đủ. Quan trọng là chúng mình phải luôn lắng nghe và thực sự kết nối được với nhau. Mình cũng không còn thấy tiếc những cái mối quan hệ nó đang nhạt dần đi, thậm chí là sẽ có thể biến mất. Mình hiểu rằng là sẽ có những người chỉ đi cùng mình một đoạn đường thôi và mình cũng không hề luyến tiếc. Quan trọng nhất đấy là mình cần làm thân và kết bạn với chính mình mới là cái điều quan trọng hơn là cảm giác được công nhận bởi người khác. Chứ ngủ đủ chưa? Vậy xem nào, cho mẹ xem nào. Ôi ôi ôi. Chun, chả nhìn thấy mắt có chun đâu cả. Những năm mà mình 20 mấy tuổi thì với mình công việc mơ ước là được làm việc nhẹ, lương cao, có danh xưng, địa vị. Nhưng mà bây giờ mình nhận ra là mình không còn quá hào hứng với điều đó nữa. Mình cũng không đặt hết giá trị bản thân mình vào hai chữ thành tích. Với mình ý, bất cứ công việc nào mà mình đang làm thì mình đều chọn cái việc là phải có giới hạn để mình không đánh đổi sức khỏe cũng như là cái chất riêng của mình chỉ để được gọi là dẫn đầu xu hướng hay là phủ sóng năng suất. Đó cũng là cái cách mà giúp mình vừa giữ được sự bình yên, đủ sống với đam mê nhưng mà cũng đủ trang trải với cuộc sống. Và với mình, công việc mơ ước nhất định phải là công việc mà mình luôn ước mơ được làm nó mỗi ngày. Đến giờ uống thuốc cho mọi người coi cái khay thuốc của mình càng ngày trông nó càng rực rỡ màu mè hơn ấy. Đợt này thì mình có thêm cái viên uống màu xanh này để mà hỗ trợ cái vấn đề về xương khớp. Hôm qua thì mình vừa mới đi chụp X-quang luôn. Chắc là chiều nay thì sẽ có kết quả. Sau đấy thì mình sẽ mang qua cho bác sĩ của mình xem là mình có đang gặp cái vấn đề gì về cuộc sống, như là bị cong vẹo hay là như nào không, để mình sẽ nắn chỉnh lại nó. Còn lại thì trong cái thuốc của mình vẫn là những cái viên uống mà mình có chia sẻ với mọi người trước đấy, có omega 3 này, vitamin A này và cái viên uống để cân bằng nội tiết tố phụ nữ của Xuân Nữ. Từ lúc mà mình uống cái viên uống Xuân Nữ này thì mình cảm thấy cái thay đổi rõ rệt nhất của mình đấy là giấc ngủ của mình. Thực ra thì mình không bị khó ngủ, tức là trước đấy thì mình có thể dễ đi vào giấc ngủ được, nhưng giấc ngủ của mình nó sẽ không kéo dài, không được sâu lắm. Kiểu như là mình đi ngủ khoảng độ tầm 10 rưỡi 11 giờ thì kiểu gì cũng khoảng độ tầm 4 rưỡi 5 giờ là mình sẽ bị tỉnh giấc rồi. Cho nên là ngoài cái việc ngủ sớm thôi thì chưa đủ mà còn phải là đủ cái lượng ngủ nữa. Nên là mình rất là muốn cải thiện cái điều đấy. Và nhất là cái đợt vừa rồi khi mà mình đi châu Âu về và sau đấy thì mình lại di chuyển trong vòng 1 tháng thôi, mình di chuyển 5 nước mọi người ạ. Có nghĩa là cái nhịp sinh học của mình nó bị ảnh hưởng rất là nhiều. Nhưng mà trộm vía là mình để ý rằng là mặc dù là di chuyển các nước nhưng mà mình vẫn ngủ đủ, mình vẫn ngủ sớm được. Và đấy là một cái nó làm cho sức khỏe tinh thần của mình cũng như là cái sức khỏe thể trạng của mình ấy nó ok rất là nhiều. Mình không cảm thấy bị mệt mỏi khi mà mình di chuyển nhiều như thế. Nên mình nghĩ đấy là một cái tín hiệu nó khá khả quan. Với cả mọi người biết không, là cái giấc ngủ nó cực kỳ quan trọng. Mình ngủ đủ thì da mình nó mới đẹp, nó mới tươi tắn được. Cái thứ hai mà mình cảm thấy rằng là mình
có thấy được hiệu quả tương đối. Đấy là về cái việc cải thiện những cái tình trạng của mình trước những cái kỳ kinh nguyệt khi mà mình uống cái viên uống cân bằng nội tiết tố của Xuân Nữ này ấy. Đây, hôm nay mình cũng uống hết lọ này là lọ thứ 3 rồi. Mình cảm thấy là mình không gặp những cái vấn đề như là mình bị đau bụng quằn quại trước kỳ kinh, hoặc là mình bị lên những cái mụn nhỏ rất là to và sau đấy phải mất đến hàng tháng trời thì nó mới xử lý xong được. Rồi là mình cảm giác là tính tình của mình nó cũng mát mẻ dễ chịu hơn một chút xíu. Đấy cũng là một cái tác dụng khi mà mình biết cân bằng nội tiết tố. Cho nên là nếu như bạn nào mà mọi người uống cái viên uống Xuân Nữ này thì mình nghĩ là mọi người cũng nên cho nó thời gian và nên duy trì uống đều đặn. Ngoài cái vấn đề mà mình uống cái viên uống bổ sung này ra thì mình cũng phải quan tâm đến những cái chế độ ăn uống cũng như là ngủ nghỉ của mình. Thì đấy là những cái mà mình muốn cập nhật cho mọi người về những cái viên uống mà mình đang uống. Sau 30 thôi thì mình đã thấy là cơ thể của mình nó không còn nghe theo cái sự sắp đặt của mình nữa. Sức khỏe của mình bây giờ nó cũng không còn phải là cái chuyện mà để sau rồi tính. Không phải đợi đến lúc mà mình có bệnh thì mình mới lo đi khám, đi chữa được. Và mình biết rằng là sức khỏe nó là nền tảng cho mọi thứ luôn. Không chỉ có sức khỏe thể chất mà còn có cả sức khỏe tinh thần. Nhất là bây giờ mỗi lần mà lên mạng ý, thì mình lại đọc thêm được rất là nhiều những cái câu chuyện buồn. Và mình để ý là đôi khi thì chúng ta chỉ tập trung phán xét về ngoại cảnh của người khác mà lại bỏ qua cái nội tâm của họ. Dù vậy thì mình hiểu rằng là hành động của người khác là thứ mà mình rất khó để có thể thay đổi được. Nhưng mà mình hoàn toàn có thể thay đổi cái hành động dành cho chính bản thân của mình. Cho nên dù bận đến mấy thì bận, muốn chăm sóc tốt cho những người xung quanh thì mình vẫn luôn cố gắng chăm sóc cho bản thân mình trước. Mình nghĩ đấy không phải là ích kỷ mà là một sự ưu tiên cần thiết. Mọi người còn muốn xem cái ngăn kéo bí mật của mình ở đầu giường. Thực ra là cũng không hẳn bí mật lắm, nhưng mà hồi bọn mình làm cái ngăn kéo này thì mọi người nhìn thấy không, nó là một cái ngăn kéo âm ấy mọi người. Mình sẽ cho mọi người xem qua ở đầu giường của mình có những cái gì. Đây toàn là những cái món mà mình thấy rất cần thiết cho mình mỗi khi mà mình đi ngủ. Cũng là những cái món mà để giúp cho mình kiểu có một cái giấc ngủ mà nó sẽ ngon hơn. Sẽ có một cái máy tạo độ ẩm. Mình thích cái máy tạo độ ẩm này tại vì là nó có một cái dung tích to và nó có rất là nhiều màu đèn để cho mình có thể bật tùy theo cảm xúc của mình. Sau đấy là nó sẽ có 3 cái chế độ phun sương, chế độ hẹn giờ đến tận 8 giờ đồng hồ, cho nên là trong cái lúc mà mình ngủ ấy thì mình vẫn có thể là tạo được độ ẩm cho phòng. Mình rất là thích với cả là cái lực phun sương của nó cũng khá là mạnh nhưng mà không tạo độ ồn nha mọi người. Bên cạnh này thì mình sẽ có một cái đồng hồ. Cái đồng hồ này nó sẽ mô phỏng với cả cái ánh sáng của mặt trời. Kiểu mình có thể tăng giảm cái độ sáng của nó ấy. Xong rồi là nó sẽ còn có cả báo thức, kiểu tiếng chim hoặc là tiếng đài FM. Mình rất là thích cái tiếng chim này, kiểu như là lúc mà mình ngủ dậy mình sẽ ở trong cái trạng thái nó rất là khoan khoái. Mình có một cái củ tỏi này, trong này thì nó sẽ có thảo dược và khi mà mình làm nóng lên thì mình sẽ chườm để giảm đau hai cái bên bả vai này của mình, hoặc là những cái chỗ nào mình cảm thấy đau mỏi. Cái này mình mua ở bên Thái, ở bên chợ Trà Tu Trà. Mình sẽ có nến là thứ không bao giờ mình sẽ thiếu ở đầu giường của mình. Tại vì là trước khi đi ngủ thì cái ánh nến nó sẽ làm cho mình kiểu dễ thư giãn hơn. Đây là một cái bộ massage. Cái này thì nó sẽ không phải là sử dụng cái lực vật lý như là bình thường những cái massage mà mọi người thấy là những cái kiểu như là nó tác động lực vật lý là nó đấm bộp lên da ấy. Khi mà mình dùng cái đấy thì đúng là nó cũng có phần cảm giác là rất là đã và giảm đau. Thế nhưng mà mình chỉ cảm giác như là nó là cái giảm đau tức thời thôi. Và hơn nữa là nếu như mà mình sử dụng cái lực mà đấy mà lâu trên vùng da đấy thì mình rất là dễ bị ngứa và cái mẩn đỏ ấy. Cho nên là mình chuyển sang cái này. Mình sẽ làm thử cho mọi người coi. Đây là một trong những cái mà mình rất là thích, rất là tâm đắc. Ngày nào mình phải dùng 1-2 lần. Mình sẽ gắn nó vào đây. Sau đó thì thường là mình sẽ dán lên hai cái bả vai này của mình và nó sẽ dùng cái xung điện đấy để massage. Lúc mới đầu ý không quen ý, thì mọi người sẽ cảm giác nó như là hơi bị giật điện nhẹ nhẹ, nhưng mà cái cảm giác đấy nó sẽ chóng làm quen thôi và nó rất là thích luôn. Với cả là mình cảm giác là nó sẽ tác động sâu được vào cái vùng cơ mà mình đang đau nhức ấy, nên là mỗi lần mà mình massage xong thì mình sẽ thấy rất là dễ chịu. Đó, mình sẽ ấn vào đây. Xong rồi khi mà mọi người massage ấy, mọi người sẽ thấy kiểu cái vùng này nó sẽ hơi giật lên. Nói chung là cái này nó rất là dễ chịu và ngày nào mình cũng sẽ phải dùng nó ít nhất từ 1 cho đến 2 lần. Tiếp theo đấy thì mình cũng có một cái này. Cái này nếu như bạn nào mà xem cái
cái đợt mà mình đi du lịch ấy thì mình có chia sẻ với mọi người đây là một cái thanh để mà mình có thể làm ấm, sưởi ấm. Tuy nhiên là ngoài những cái lúc đi du lịch ra thì mình sẽ tận dụng nó để mà làm sưởi khi mà mình cảm thấy bị lạnh bụng này, hay là mình bị đau bụng này, hoặc là mình vẫn có thể là chườm lên những cái khu vực mà mình cảm thấy bị đau mỏi thì nó cũng sẽ giúp cho mình cảm thấy dễ chịu hơn. Cái này mình cũng sạc như là sạc điện thoại luôn. Cái này cũng khá là tiện. Cho mang về đây cho mẹ nào. Ok, đây đây. Đây đấy. Thả vào đấy. Thả vào. Ok. Ngoan, chân ngoan. Đợt này thì mình có mua thêm 2 cái loại sản phẩm này nữa của VBO Phaco. Cái này là viên xương khớp VBO, còn cái này là Siro Bulmo Anti Cộng cũng của nhà VBO Phaco, cùng với cả cái sản phẩm xuân nữ mà mình có dùng và mình chia sẻ với mọi người ấy. Thì cái viên này chính là cái viên màu xanh mà lúc sáng nay mình có cho mọi người xem ở trong cái khay thuốc của mình. Đấy. Ở trên này thì họ có ghi là sẽ hỗ trợ mạnh về gân xương này, hỗ trợ về cải thiện những cái tình trạng như là đau lưng, mỏi gối, tê bì chân tay và đau nhức xương khớp. Và ngoài ra thì cái này nó còn có một cái tác dụng đấy là có thể hỗ trợ phục hồi sau cái quá trình chấn thương nữa. Thì đợt vừa rồi trong cái tháng 6 ấy thì bố Kiên có bị ngã xe máy, và bọn mình không hề nghĩ là sau cái tai nạn đấy thì nó lại để lại cái chấn thương cũng như là cái di chứng rất là nặng ở sau đấy. Tại vì là bố Kiên bị ở cái phần bàn tay này, thì cái phần xương ở đây cũng bị chấn thương, và cả cái phần gân cũng như là dây chằng ở trên cái bàn tay cũng bị chấn thương, cho nên là nó khá là ảnh hưởng đến cái sinh hoạt hàng ngày. Thành ra là ngoài cái việc mà đi vật lý trị liệu ra thì mình cũng sẽ cùng với cả bố Kiên uống cái viên này để mà nó có thể hỗ trợ giảm những cái tình trạng đau nhức ra. Thì bọn mình sẽ uống, và nếu như mà có cái cải thiện gì đáng kể thì mình sẽ cập nhật cho mọi người nhé. Còn cái này thì sẽ là một cái loại siro, ở trong này thì nó sẽ là những cái tuyết như thế này. Cái sản phẩm siro này thì nó khá là đa di năng mọi người ạ. Ngoài cái vấn đề mà nó sẽ giảm những cái triệu chứng như là đau rát họng nếu như bình thường ấy mà mọi người làm những cái công việc mà liên quan đến nói nhiều, ví dụ như bọn mình nhiều khi bọn mình cũng phải quay chụp nói nhiều ấy, cái này nó sẽ giúp cho mình giảm được những cái triệu chứng đấy. Hoặc là khi mà mọi người bị cảm, bị cúm, bị viêm họng, sổ mũi thì mọi người cũng có thể sử dụng cái siro này luôn. Ngoài ra ấy, thì cái siro này nó cũng sẽ giúp mình có thể hỗ trợ bổ phổi, và đặc biệt là nó có thể giảm sốt được. Và riêng về cái vấn đề hạ sốt ấy thì đã được những cái viện nghiên cứu trực thuộc Bộ Y tế kiểm định. Họ còn có một cái chứng thực đấy là có thể ức chế được virus như là cúm A, H5N1 với hiệu quả 100% nữa. Khi nào mà mình đi du lịch, mình đi công tác, hoặc là ví dụ Cam đi học mà muốn mang theo thì mình thấy cái dạng tuyết này nó rất là tiện. Tất cả các thành viên trong gia đình đều có thể sử dụng được luôn. Cho nên mình thấy cái này cũng là một cái mà phù hợp để có trong tủ thuốc của mọi gia đình. Thì mọi người có thể tham khảo những cái sản phẩm này. Khi mà mình chia sẻ những cái thức uống bổ sung cũng như là những cái thực phẩm bảo vệ sức khỏe này thì mình cũng muốn chia sẻ cho mọi người thêm về cả cái thương hiệu mà mình đang dùng nữa, để cho mọi người có thêm thông tin cũng như là cân nhắc khi mà mọi người sử dụng. Thì VBO Phaco mình thấy là họ là một cái thương hiệu rất là uy tín, từ thành phần cũng như là chất lượng sản phẩm đều rất là lành tính và đều được kiểm định cũng như là chứng nhận rõ ràng. Cụ thể là năm 2022 thì họ có đạt được một cái danh hiệu là top 10 thương hiệu vàng Việt Nam. Và ngoài ra thì có rất là nhiều những cái trang thông tin uy tín đưa tin nữa, cho nên là mọi người hoàn toàn là có thể research và tìm hiểu thêm. Khi mà mọi người tìm mua sản phẩm này thì mọi người cũng có thể tìm mua ở trên những cái trang thương mại điện tử, mua ở những cái gian hàng chính hãng để đảm bảo về cái nguồn gốc cũng như là uy tín của sản phẩm. Ngoài ra ấy, thì đợt này mình cũng sẽ để cho mọi người thêm cái deal để cho mọi người có thể tìm mua cái sản phẩm này vừa chính hãng mà lại còn có cái giá tốt hơn, thì mọi người có thể check ở cái phần comment nhé. Chỗ này thì mình đang muốn là mình sẽ decor lại một chút ở trong khu vực toilet của mình. Tại vì trước đấy thì mình có mua mấy món đồ để mà mình sắp xếp lại một chút xíu. Thế nhưng mà tại vì sau đấy mình bận quá nên là mình chưa có làm được. Mình sẽ decor lại cái góc này, tại vì là mình muốn có một cái bức tranh nhỏ ở trên đây. Mình có mua một cái khung ảnh, trong này nó chỉ là một cái khung tranh thôi, nó không có ảnh ở trong này mọi người ạ. Nhưng mà mình sẽ lồng một cái tấm vải vào trong này. Chúng mình sẽ ngồi ở đây làm cho nó thoải mái hơn. Mình có mấy cái miếng vải này, và như mình nói với mọi người ấy là mình sẽ sử dụng mấy cái miếng vải này để làm nền cho cái khung tranh của mình. Và mình đang suy nghĩ xem là nên làm miếng vải nào. Đại loại nó sẽ là như thế này. Này mình sẽ thử tay sang màu xanh Cuba này xem sao. Cũng xinh, mình uống thử đã, rồi mình sẽ quay trở lại.
Cũng có những cái ngày mà mình chẳng muốn làm gì cả. Ngày trước ấy thì mình rất là hay tự hỏi trong đầu là tại sao mà người ta làm được nhiều như thế mà mình lúc nào cũng thấy mệt, thấy khó. Nhưng rồi mình hiểu ra một cái điều, đấy là không ai giống ai cả mọi người ạ. Mỗi người đều có một cái giới hạn, một cái giai đoạn hoàn toàn khác nhau. Ở tuổi này thì mình sẽ không còn ép mình phải luôn ổn, luôn năng suất, luôn tích cực. Và mình cũng không còn cố gắng để trở thành một cái phiên bản hoàn hảo ở trong bất cứ một hoàn cảnh nào. Mình bớt gồng hơn, khi mà mình mệt thì mình sẽ nghỉ, khi mà mình chán thì mình sẽ tạm dừng lại. Và nếu mà mình buồn thì mình cũng sẽ cho phép mình được ngồi yên một chỗ, chả làm gì cả. Mình hiểu là dừng lại một chút là để lấy sức và đi xa hơn, chứ không phải là bỏ cuộc. Mình biết là dù thế nào thì công việc vẫn rất là quan trọng và được công nhận cũng rất là quan trọng. Nhưng mà điều quan trọng nhất chắc chắn là bản thân, cảm xúc và sức khỏe của mình. Đây là thành quả của mình.